Hôm nay mình sẽ sơn viên đá này cho giống của dâu tây để cho anh Tung Tung. Mọi người đừng nói cho anh Tung Tung biết nha. Anh Tung Tung ơi, em cho anh của dâu tây nè, anh ăn đi ngon lắm. Cảm ơn Ballerina nha. Lần đầu anh thấy quả dâu tây to như thế này. Quả dâu tây này nhìn ngon quá, mình phải cắn miếng tôm mới được. Ballerina dám cho mình, đau quá răng của tôi. Hôm nay mình lại tròn tiếp anh Tung Tung. Mình sẽ sơn cục đá này thành của bóng chày để làm hỏng gậy yêu thích của anh Tung Tung. Ballerina nhìn anh thể hiện đây, cú đánh sấm sét. Sao em lại cho anh tiếp hả? Em làm hỏng gậy yêu thích của anh rồi. Mọi người thấy Tung Tung có đáng thương không? Hãy like và đăng ký để ủng hộ Tung Tung mua chiếc gậy mới nha.